from the field. Kính thưa Đức Hồng Y, tên con là Maria Nguyễn Thị Hà Trang, con xin Đức Hồng Y ban bí tích thêm sức cho con. Maria Nguyễn Thị Hà Trang, con hãy nhận lãnh ấm tín nhân Chúa Thánh Thần. Amen. Bình an của Chúa ở cùng con. Và ở cùng cha. Kính thưa Đức Hồng Y, tên con là Marta Nguyễn Thị Kim Oanh, con xin Đức Hồng Y ban bí tích thêm sức cho con. Marta Nguyễn Thị Kim Oanh, con hãy nhận lãnh ấm tín ơn Chúa Thánh Thần. Amen. Bình an của Chúa ở cùng con. Và ở cùng cha. Kính thưa Đức Hồng Y, tên con là Antonio Thành Thái Long, con xin Đức Hồng Y ban bí tích thêm sức cho con. An Tôn Nguyễn Hoàng Khánh Long, con hãy nhận lãnh ấm tín ơn Chúa Thánh Thần. Amen. Bình an của Chúa ở cùng con. Và ở cùng cha. Kính thưa Đức Hồng Y, tên con là An Tôn Trần Đại Lộc, con xin Đức Hồng Y ban bí tích thêm sức cho con. An Tôn Trần Đại Lộc, con hãy nhận lãnh ấm tín ơn Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Và ở cùng cha. Kính thưa Đức Hồng Y, tên con là An Tôn Trần Hoàng Hải, con xin Đức Hồng Y ban bí tích thêm sức cho con. An Tôn Trần Hoàng Hải, con hãy nhận lãnh ấm tín ơn Chúa Thánh Thần. Amen. Bình an của Chúa ở cùng con. Và ở cùng cha. Thưa Đức Hồng Y, tên con là Doan Bautista Nguyễn Thanh Tùng, con xin Đức Hồng Y ban bí tích thêm sức cho con. Doan Bautista Nguyễn Thanh Tùng, con hãy nhận là năm tín nữ Chúa Thánh Thần. Amen. Bình an của Chúa ở cùng con. Và ở cùng cha. Kính thưa Đức Hồng Y, tên con là An Tôn Bùi Di Đạt, con xin Đức Hồng Y ban bí tích thêm sức cho con. An Tôn Bùi Di Đạt, con hãy nhận là năm tín ơn Chúa Thánh Thần. Amen. Bình an của Chúa ở cùng con. Ta Nguyễn Vũ Tú, con hãy nhận là năm tín ơn Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Maria Quyền Anh, con hãy nhận lãnh ấm tín ơn Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Maria Tố Huyền, con hãy nhận lãnh ấm tín ơn Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Maria, con hãy nhận lãnh ấm tín ơn Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Maria Thùy Linh, con hãy nhận lãnh ấm tín nhân Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Dư Sơ Kiếm Lực, con hãy nhận lãnh ấm tín nhân Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Tôn Đức Người, con hãy nhận lãnh ấm tín ơn Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Yêu Sơ Nhật Nhật, con hãy nhận lãnh ấm tín ơn Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Phao Lô Nguyệt Pháp, con hãy nhận lãnh ấm tín ơn Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Chí Dũng, con hãy nhận lãnh ấm tín nhân Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Marta Nguyễn Thư, con hãy nhận lãnh ấm tín nhân Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa ở cùng con. Maria
linh tú, con hãy nhận là đấng chính ơn Chúa Thánh Thần, vì đã của Chúa ở cùng con. Chúa ở cùng con.
tri nhân Chúa Thánh Thượng, bình an của Chúa ở cùng con. Như xe Tuấn Thành, con hãy nhận lãnh ân tri nhân Chúa Thánh Thượng, bình an của Chúa ở cùng con. Chúa Thánh Thần, bình an của Chúa ở cùng con.